It's easy. Oh, Okay, not correct. Reading text. Sorry, we started exercise 12, right? 12. Which page? à, uh, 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 19. Penalty and exercise 12. Yes. Right. Okay. Number one. Number one is C. C. Okay, tell me the keyword. The information you can find in the text. Yes. Uh, Oh, okay. So do it as the step by step. First, tell me the name of the people you can find. Jeffrey Jones. Which paragraph? Jeffrey Jones is in paragraph. It depends. You can also follow the order of the text. For example, in C, we find Peter Yes. Coder. Peter Coker. How? Paragraph B. We have Peter Diamandis and And um, Jeffrey Jones. Jeffrey Jones. Paragraph D. We have um, Jason Matheny and Mm, Professor Toast, and Professor also Post. yes, Um, Tracy Hayes, but we don't use no need to find him because his name is a list yes, listed. E no we E have with anyone, yes is Diction Dispominar Mir. but we don't use, right? Yes, We don't need that name. How about F? is Daniel Kuko and yes, Fluker that's it. and okay. No, this one. This one. So how about Peter Diamandis? Peter Diamandis. Yes, is number five. Could have Number. significant impact. Mm, what did he say? He What said does he that say? he said that he predicts that space hotels are going to be big business. Oh, with companies from around the world already working on such projects. Mm. Mm, space hotels are going to be big business. Peter, uh, I don't think no answer match with him. No answers. We have six people, but only five sentences. Number five, what does it mean in Vietnamese? It's like có ảnh hưởng lớn đến một nền doanh nghiệp. Đến nền doanh nghiệp đang đang tồn tại, đang hiện có. Anh này nói gì? Các Nghĩa khách sạn ở là trong không gian sẽ sao? sẽ là một doanh nghiệp lớn trong tương lai ha. Tương lai chưa có ra đời đâu. Are going to be nè. So Jeffrey Jones, he So, oh yes, it's too could be to harmful. keyword All right. Is that ones that even a short journey into space could cause serious health problems. mm, yeah.
Serious health problem for tourists. Average of poor health, sức khỏe bình thường hoặc là những người có sức khỏe kém. So harmful, correct. Ừ. À, Peter, Peter Coker. Ừ. Đây đây. America is number one could be used to save lives, Mm, and they could also be used for in search and rescue operations. correct. Search and rescue, rescue operations. Search and rescue operations. One C. Jason, Jason Anthony is number four. Would number fulfill four. worldwide. Correct. Keyword. Producing meat in this way could satisfy a growing global demand for meat. Mm, satisfy a growing global demand for meat. Hmm. Professor Post. He predicts. Yes, will mean the end of traditional cattle farming within decades. Number five. Number five. So which one mean existing business? Uh, Traditional cattle farming. Oh, okay. Culture myth. Mean the end. The ends mean impact. Significant impact. Okay. So one C, two A, three B. Three B, right? We also have three B. Uh, Daniel. So which one show that? Three B. Uh, 3B spec control is Mm. Jason Matheny. Right. Donor. Daniel Glucose. So which one matches with the word best controlled using technology? Um, Software will be used to look after these multiple farms. How about technology? An Uh, app on a smartphone. also Oh, believes that. mm, Mm. This use of technology will have keep costs to a minimum. To a minimum. mm. Okay, control the cost and look after multiple farms remotely. Then exercise 19. 19. Okay, 19. Starting a new business can be difficult. Uh, B. But if you have money, you should try. À, one B. Ủa cái bài này là phải đọc theo bài nha. Như vậy á, hình như đọc như đó để làm theo ấy á. Wait a minute. Nào. No new business startup is without risk, but benefits can be immeasurable. What does it mean? Dịch câu này. À, Không có doanh nghiệp mới nào là không có à, rủi ro hết, Không có nhưng mà à cái không có cái việc khởi nghiệp nào mà không có rủi ro, nhưng mà lợi ích của nó thì không thể đo đếm được. không thể đo đếm được, vô vàn luôn. Thì Ừ. cái câu một sao lại đi với câu B? Câu B thì như kiểu mình Có tiền thì cứ thử. Chứ nó đúng đâu có rồi, nói được có tiền thì cứ thử, nhưng mà nó đâu có cái hợp khớp với cái chữ là benefits can be immeasurable đâu. chứ là y ha. Y đó, rewards tức là benefits đó, immeasurable.
À, immeasurable. Cũng phân Cậu vân, cũng y nha. phân vân. One y phân văn. Có tiền thì cứ thử. One y. Okay. The first jetpack available to the public. Is a will not be able to travel far. Keyword nào? The craft will work for short trips only. Okay. Short trip. Short trip. This mean not be able to travel far. Correct. 2A. Number 3. Animals rights activists would definitely They support the idea of producing meat in a laboratory. keyword. Appeals greatly to animal rights activists. Ông nói gì đây? Mhm. À, certifies a foreigner. Hmm. À, Producing meat in this way. This way is mean growing meat in laboratory. Satisfy a à, growing global demand for meat là trong phòng thí nghiệm á. Rồi, chứ đừng có giết mổ ha. Slaughter đó. Đừng có giết mổ. Hmm. Exercise granary cũng là dựa theo bài này luôn. Xóa cái này nè. Cái bài này chưa làm nhầm gì với cái đề thi cả. Từ cũng còn dễ ha. Okay, the new ideas that are not always believed in. see at first are still worth following. What does it mean translate into Vietnamese? Nhưng mà cái, những cái ý tưởng mới thì không phải lúc nào cũng đáng tin, nhưng mà ờ, Nó vẫn đáng không phải lúc nào để. cũng được tin tưởng, không phải lúc nào cũng được tin tưởng Ờ, lúc đầu, nhưng mà vẫn đáng để theo dõi. Okay. Những cái mà ban đầu không đáng để người ta không tin á, tức là không được người khác tin tưởng lúc đầu nhưng mà nó vẫn đáng để làm theo. Từ nào nè? Thông tin là đâu? Tin ở đoạn A Đoạn A đọc câu đó lên coi. chắc là so it is important to maintain the belief that anything is possible. Okay. Tức là không phải ai cũng tin ban đầu là cụm nào bằng nghĩa với cái cụm là ban đầu không phải ai cũng tin. À, Cái cụm mà at first á. Initially met with a high degree of criticism. Criticism. Chỉ trích tức Criticism. là bằng nghĩa với từ là not believed. Initially là first. Cái chỗ follow là gì? Important to maintain anything is possible. Ok. Nhưng mà mình cần phải duy trì cái niềm tin là mọi thứ đều có thể, là cái vế sau ấy. Still worth following. Number 2, it has been predicted that the combination in space. Is in will be possible in the future based on the evidence of current projects. Correct keyword. Uh, with companies from around the world already working on such projects. Hmm. Dòng thứ bao nhiêu nhỉ? Dòng thứ 7 á, dòng thứ 7 từ dưới lên của Bảy đoạn B. từ dưới lên. Accommodation in space đồng nghĩa với từ đó là Ừ, space hotel. Được chưa? ừ, ừ, Space hotel bằng nghĩa với accommodation in space. ừ. Rồi từ nào đồng nghĩa với future possible, your future nè, rồi evidence current projects. Current project. Là từ đây đúng không? Working on such projects. Đang nè, đã làm nè. Ừ. Rồi possible thì sao? Possible là chắc là going to be big business.
Sẽ là có khả năng, rồi là câu này luôn ha. Correct. The invention which has been created to enable people to fly. To fly, A is A. currently available only to the rich. A. Information. Information là uh, A, as well as being used by the rich for pleasure. A. Cái từ nào bạn nghĩ với từ fly? Fly là available. Ủa, từ từ. Jetpack là bay á, bay được nè. Ha, rồi crab. Đang nói về cái đó. À, bay á, jetpack. Cái túi mà mang lên túi phản lực nha. Number 4. Has been predicted that in years to come. B, the majority of the population will be living in urban areas. Correct information. 86 in the future, 86% of people living in developed countries will live in cities. And in the future, this is people living in developed country will live in cities. Cities mean từ đồng nghĩa với từ cities Là urban area. urban area. Từ nào bằng nghĩa với majority of population. 86. 86%. Correct. And the last one, the price of producing food in the city. D will be kept to a minimum using technology. Correct. Keyword. Uh, đây will help to keep cost to a minimum. Okay. Technology. Now we move to listening test. Bài hôm nay khó Oh, khó really? khó nào từ nó không có khó mà kiến thức nó liên quan tới kinh doanh nghe không ra. Kiến thức không biết về cái công ty rồi đó. Rồi Nghe sợ má. ai biết đâu, từ nó không có khó nhưng mà nghe thì nó hơi vòng vòng tại mình không có cái Rồi. kiến thức về mảng này ấy. Tức là mình Ừ. có kiến thức về mảng này thì sẽ nghe như vậy. It's very Rồi. important for you to have the general public about a specific topic and which can make you guess the answer even when you don't understand. But without background knowledge, it's really difficult for you to find out the correct ones. Business work. Okay, so this one. Ừ. We have uh, three three types of business. The first one, sole trader. This means you work for yourself without any uh, partners. Partners, for example, I work as a teacher. I work for myself. I don't have any business partner, so I'm a sole trader. Ồ. Even you work as you are an IT technician, you open your own company, you work for yourself. Uh, no partner. So what does it mean? No partner hả? Tức là cái người này Chắc là công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên. ừ, có thể là vậy. Nhưng mà nó kiểu là sao ta? Không biết cái tiếng Việt gọi là gì này. Mình qua tiếng Việt Không đi. biết luôn á. Ừ. Thì mới nói là từ không khó nhưng mà mình không biết. Tại vì mình không có làm trong cái ngành này. Okay, so we will check this one. Sole trader. Sole trader. Sole trader. How about the next one? Partnership. Ừ. How can you understand this one? Partnership. The kind of business. So you Ờ, share the business with someone else or you still work alone? yes, I share the business with another person. Okay. Then the last one, limited.
liability company, and they can use the word LLC for short. LLC, LLP. Uh, Let me check this LLC one. á, LLC. No, not LLC. This means they use another phrase. Limited liability corporation. No, no. I mean, I study another phrase. Let me check this one. LLPS. Thôi, để đây các mình tính sao nhé. À, limited liability company. Ừm, Hôm nay học về cái chủ đề này thật ra là I don't have general knowledge about business, especially the laws for register the authority for the corporate operation. So today I just give you the word and then we try to understand the words in context and do the listening test. Now read carefully the three options, please, and tell me the difference among A, B, and C. So A. So the first one, which one is similar? Which one are similar to each other? Yes, C is similar to B and A, B. B and No. also A. This means personal finance and business finance are separate. Are separate. What does it mean separate? Uh, it's like it's Is not it? in it's not Mm, in one. yeah, it's not joined together. It's Yes. not this means it is different. It's a different, not the in one part. Uh, and Yes, here in and here this one not separate. Personal, business, and financial are not separate. Are not separate. This means it's this in belong to one. And here maybe and may not be. This means it includes the two options. It depends on the owner. Well, maybe they want to join their personal and business finance together. Maybe they don't want. This is the difference. How about number two? Number two now. but number Uh, two is completely different. Completely different. This one easy to borrow money. So where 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 do they borrow money from? They borrow money from The bank the bank. Okay. No share. Share. What does it mean? it's like they don't share the income with anyone else. That's right. So share. Huh. Shares. We would say shares. The person who hold the shares. They would say shareholders. Shareholders. Okay. Okay, okay. So no share. No share. Can you guess? Can you guess? A B C D. Sorry. One, two, three, four. One, two, or three. No share. Number one. Number one. Maybe. Yeah. This means I have no uh general knowledge about this one. So based on the Vietnamese meaning, we guess the answer. Members own business together. This means they share. Yeah, yes, Okay. they share. Okay. Corporation tax and income tax. I show you the meaning. Corporation tax and income tax. Income tax. Sometimes we also say personal income tax. Income tax. You pay the tax
the percentage of the tax based on your salary, that the amount of money you can earn. And corporate tax, do you think corporation tax and income tax, which one is higher? I think the corporation tax is higher. Okay, I don't know. So we listen. Huh? This is long. Let's focus on the difference and between the difference so you can guess the answer. Now, open your book page 98. I play recording for you and Matt. Write this one, 2, 3, and you match. You don't need to write. You can say, for example, 1 plus 8. It's okay. And this way it's quicker for us to finish the answers. Okay, listen. 42. Track 42. Track 42. In last week's lecture, I talked about employment and aspects related to it, including contracts, income tax, and so on. However, people are increasingly looking at other forms of earning a living by working for themselves and being in greater control of their working lives. Today, Dr. Corpus and I are going to talk about 3 different ways in which people can work for themselves. They can set up a company, set up a partnership, or they can work as a sole trader. There are important legal and financial matters to take into consideration when choosing one of these structures as a way of doing business in the UK. Firstly, I just want to outline the main differences between these 3 types of business structure, which are to do with tax and registration. Regarding registration, those wanting to set up a limited liability company have to legally register the company with Companies House, the government department responsible for businesses. Limited liability means that if the business fails and the owners owe a lot of money, they only lose the money and goods which are in the business, and not their own personal money and goods. This is because the owners of the company are separate from the company itself. On the other hand, a sole trader doesn't need to set up a company. He or she can simply start working without any legal registration. A partnership can be limited or unlimited. An unlimited partnership is just like a sole trader, but with 2 or more partners. In this situation, each partner shares expenses and also income. A limited liability partnership, or LLP for short, is like a limited company because it must be legally registered in the same way. So just to summarize, with limited liability companies and limited liability partnerships, the owners and the company are separate in legal terms, but with simple partnerships and sole traders, the business and the owner are not legally separate. The other main difference is to do with money, both with finding money to start your business and with paying tax. For example, it might be difficult to borrow money from the bank if you're a sole trader, but easier if you have a limited company, as banks trust companies more. Regarding tax, limited companies pay corporation tax, which, unlike income tax, is a tax on business profits, not personal earnings. This is more favorable for companies, as corporation tax is usually less than income tax. On the other hand, with sole traders and partnerships, whether simple partnerships or limited liability partnerships, the owners must pay income tax, which may be higher than corporation tax. Okay, number 1. Oh, yes. Number 1 is B. Number 1, B. Number 2. Number 2 is C. And number 3. Is A. Okay, check the answer. Look at the script and tell me the information you can find. Okay, related to the question. So I will say first, and to set up a limited liability company. So which one means, yeah, we will show you that.
Uh, 3A. I heard the information that the company is uh, easier in borrowing money because the Um, bank trusted the company more. okay, correct. But I'm not sure where is it now. Okay. Now this one. Huh. It might be difficult to borrow money from a bank if you're sold, but easier to have a limited company. So A with 3. How about B? Mm. Oh, sorry. Rồi, B with the sole trade, right? Which information you heard about this one? I heard that uh, the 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 sole trader is they work alone and so they don't have any shares. Hmm. Limited liability partnership, we said LLP. So sole trader alone. Which one? Uh, uh, sole trader just mm, Now they would say now, unlimited partnership. Just like sole trader, sole, mm, sole trader, but with two or more partners, and each partner share expenses, also income. So it's matched with this one. Huh? Okay. So this for the partnership, còn cái còn lại sẽ là sole trader. Cái này có cái câu nào nó nói về một không? nói gì so Nè, simple partnerships or and sole traders, owner that are not legally separate. Separate. Ừ. I'm a separate là sole trader. Um, cái, thực ra cái câu này nó đã ra rồi nè, cái chữ unlimited partnership, cái chữ partnership này nó có gì? Nó giống như sole trader nhưng mà chính là cái chữ này. Sole, soul, sole, okay. Sole. Âm này nó giống cái âm kia. Anh này giống anh này nhưng mà sẽ có những partners nó bằng với cái từ là share, always together. Next, exercise 2 nè. You will listen to the structure, advantages and disadvantages of being a sole trader. So, designer, correct or not correct? I would say true and false. Huh? True and false. Understand the key, underline the keyword. Place number 1. Sentence names, keyword. Start a business without registering. Registering. B nè. Registering is not possible for a sole trader. Possible what? Earn money? Borrow money? Lend money? So, what? Employing other people. Okay, how about C? Must pay tax on their earnings every month. Every month. Every month. Remember, sole traders, not employees. Huh? D. D nè. Might pay more tax. Company pays. Okay. Sole trader pay more tax than a company. Company có nghĩa là Công ty. công ty, tức là nó khác gì với từ sole trader? Nó nhiều người, nó là tổ chức hả?
Tức là anh sole trader là một mình làm chủ, còn company nó thuộc kiểu là một kiểu là có nhiều người á. Hả? Công ty thì nó có nhiều, gọi là công ty cổ phần hay gì đó. Cái từ company này nó đang chỉ cái từ partnership hoặc là limited liability company nhé. Rồi, lately. Lately, what does it mean? It's like recently. Recently, okay. Keyword nào? Teachers and computer programmers becoming sole traders. And more nhé, more. Nhớ nè, more nhé. Nó có nói tới nhiều người không? Người chuyển hướng sang không nhé? Chà. More với less, câu này nó cũng khác biệt luôn á. Nó nói là ít người hay là nhiều người nữa. Bây giờ nghe đúng sai. Cái chỗ nào sai đánh dấu cái chỗ sai đó lại để mình sửa. Còn nếu mình, tức là biết ít nhất là mình phải biết nó sai đâu. So let's me check this. Thực ra là không có từ khóa và không có từ mới nhiều, một vài từ thôi nhé. This one nè. Annual. Annual. Yearly. Monthly. And every month. Tax return. Tax return. Hết rồi, không còn từ mới đâu. Hết rồi đó. Rồi bây giờ làm nhé. Listen. Point 3. Track 43. Thank you, Dr. Lethbridge, for your introduction. I'd now like to move on to the details of each type of business structure and discuss the advantages and disadvantages of each, starting with the sole trader. This is simply a person who runs a business alone. On the practical side, there's no need to register with Companies House, which means the sole trader is not legally the same as a registered company. The trader can simply choose any name and start trading without paying any fees. There's no need to register an office, so the trader can even work from home. There are also no legal requirements to submit financial accounts to Companies House. As a result, this is the simplest and most straightforward way to start out in business and work for yourself. Another benefit of being a sole trader is that you are your own boss. You don't have to answer to anybody else. You make your own decisions and you don't have to share your earnings with a partner. However, it doesn't mean that you have to do everything alone. You can also employ or give contracts to other people to do work for you, though of course you need to be aware of regulations regarding employing others. So, these are the desirable aspects of being a sole trader, but there are other matters which need careful consideration. When you're in employment, you are taxed at source, which means your employer takes your tax from your earnings every month and sends it to the tax office, so you don't need to worry about it. However, as a sole trader, you are self-employed, which means you are responsible for what you earn, what you spend, and the tax that you must pay. This means you have to complete an annual tax return. This is a document which you send to the tax office once a year showing what you earn from your business and what you spend in running your business. On the positive side, you're only taxed on your earnings after expenses, such as transport, electricity, office equipment and so on. So if you work from home, you can save tax by declaring some of your use of electricity as necessary for your business. Another consideration is that if you earn over a certain amount, you pay a higher rate of income tax, which is higher than the corporation tax rates that companies pay. You'll also have unlimited liability, which means that if you can't pay your business debts, you may lose your house and car to pay for them, as you are your business. Finally, many sole traders find it difficult to take holidays and breaks from the business, and find that they spend far more time working than employed people. The typical traders associated with this type of business structure are skilled manual workers such as builders, plumbers and electricians,
or professions in which people usually work alone, such as photographers and writers. However, increasingly these days, with the reduction in long-term employment and job security, sole traders are coming from other professions, such as computer programming and even teaching, especially tutoring. Certainly, being a sole trader is a very useful way of starting out in business by yourself. Sửa luôn nha. Hôm nay bài dài lắm. 1A. True or false? True. True. B. B is fall. C. Follow. D. True. True. E. Also true. So let's check number one. Number one. So it is said that start business without registering. So which information now? There's no need to register with Companies House. So number one, sentence A is correct. True. B now. B now. B is employing other people is possible. So yes, you are your own boss. It doesn't mean that you have to do anything alone. You can also employ. You don't have to. It doesn't mean that you have to do everything alone. You can also employ. So this one possible or impossible? Possible. Yeah, it's possible. So this is false. Correct. This one. Yes, this means you have to complete an annual tax return. It's not like Correct. Annually. Annual is mean yearly, not monthly. Okay. So C false. You got the correct answer. D. D is true. So yeah, you can Pay more tax than a company pays. You pay a higher rate of income tax, which is higher than the corporation tax rate that companies pay. Correct. So this way, D, true. You get a correct answer. The last one, please. Increasing these days, which they reduce other professions, such as computer programming and even teaching. So, E is correct. correct. So more people, right? More or less? More or less. More. Từ nào more vậy hả? Dịch câu này coi. Cái chỗ increasing hả? Hay chỗ nào? Tức là cái câu này nó là gần đây nha. Gần đây nè, rồi nhiều người. Ngày càng có nhiều người nhé. Tại vì chỗ này đang hiện tại tiếp diễn mà. Nó mang nghĩa là ngày càng có nhiều người trở thành sole traders, trong đó có teachers và computer programmers, nhưng mà trong này có nhiều người không? Có nhiều người mà. Câu nào nói điều đó và dịch coi. uh, in, so
sole traders are coming from other professions. Thế mình dịch từ trên này xuống nhé. Nó nói là cái người mà trader điển hình á thì nó gắn với cái loại hình doanh nghiệp bao gồm những người mà làm lao động có tay nghề nè, ví dụ như mấy người mà làm xây dựng nè, thợ ống nước nè, rồi thợ điện và những cái nghề mà người ta hay làm một mình, ví dụ như là photographer, nhiếp ảnh gia hoặc là nhà văn ấy, thì người ta mới làm theo cái kiểu trader này. Tuy nhiên nó lại tiếp tục tăng tức là cái số lượng người mà họ chuyển sang cái hướng là typical trader á, lúc này lại tiếp tục tăng nữa. Do cái gì? Reduction, do người giảm cái tính mà an toàn trong công việc ấy, tức là cái mức an toàn, tức là công việc đó nó có ổn định hay không ấy, hay là làm vài năm xong rồi bị sa thải, cái đó gọi là sự an toàn ấy. Tính ổn định an toàn là gì? Cái việc mà công việc nè, à, sự an toàn trong những cái nghề nghiệp mà nó có tính thời gian là dài hạn á, thì cái việc an toàn đó nó không còn an toàn như ngày trước nữa, gọi là nó bị giảm đi á. Yeah. Thì cái nghề trader này lúc trước là nó chỉ còn những người này thôi, tới bây giờ nó lại xuất hiện thêm những người đến từ những cái ngành như là máy tính và dạy học. Tức là sao? Tức là những cái người này góp phần vào cái tham gia cái đội ngũ là typical trader, chứ nó đâu có nói là ngày càng có nhiều người hơn đâu. Ngày càng có nhiều người hơn tức là sao? Ai cũng làm cái đó hả? Tức là cái câu này nó muốn nói nha, câu này nó nói là cái câu đề đó nó nói là nhiều người, càng có nhiều giáo viên và programmer trở thành sole trader. Trong này nó nói gì? Thực ra nó sai cái từ more. Trong này nó nói là lúc trước là không có, lúc trước là không có, lúc trước là chỉ có builder, plumber, electrician và profession theo kiểu này thôi. Rồi sau này cái computer programming và teacher nó mới gia nhập vào cái đội này, chứ nó không có nghĩa là thêm nhiều người như những người kia đâu. Hiểu không? Đúng Đó, rồi. hiểu sao nói nghe. Cái ý nghĩa của chữ more có nghĩa là trước đó đã có rồi, xong bây giờ người ta lại tiếp tục, tức là trước đó đã có những cái người này gia nhập cái đội này rồi, xong bây giờ lại có tăng thêm cái lượng này vô. À, hiểu Ờ, rồi. rồi Rối vậy, đề rối quá à. phải. Để ngồi suy nghĩ lại thôi. Ngày càng có nhiều người trở thành, để ngồi mình ngẫm lại một tí nhé, cái đề IELTS để tí nha. Nhiều người hơn, ví dụ như là những người giáo viên. Ờ, Thôi để dịch cái câu này lại, dịch cái câu này lại coi, dịch lại câu này lại nhé. Câu này nói gì? Nó rối thiệt. Không có yên. Sorry nhé, bây dịch lại câu này cái coi. Tức là sao ta? Gần đây thì càng nhiều người Càng như có là giáo nhiều người viên, hơn. À, à, như là giáo viên và lập trình máy tính trở à, thành sole traders. ok. Tức là nhiều người bao gồm những người này chứ không phải là nhiều giáo viên. Sorry, đứng máy. Đợi một lát nha, bị đứng máy. Ok. Rồi, chị Nhi sẽ câu này lại coi. Tức là có thêm những người này gia nhập cái đội ngũ này. Ừ. À, rồi, còn anh này nói là có thêm người gia nhập nữa. Câu này đúng nha. Tại hồi nãy đang đọc thành gì?
Hồi nãy đang đọc nhầm thành từ more teachers and computer programmers. Oh, you Sure. are right, I'm wrong. You are right, I'm wrong. Hồi nãy đọc thành từ more teachers cơ. Không, hồi nãy đọc thành more teachers nhưng mà nó thiếu cái chữ like hồi nãy khoanh á. Rồi câu này đúng ha. More people like với lại more teachers nó khác nha. Rồi ok. Mm. This one. 44. That are you afraid of? That isn't it? Yes, I am. Especially the debt that is too big. Okay. Does your mom borrow money from the bank for your study? Student loans. Apply for the student loan. Yes, I heard that she borrowed it from the bank about a dozens of million Việt Nam đồng. Each month or each year? I'm not sure, but I think it is each year. Do you know why your mom wants to apply for the student loan? I think that like she can borrow it from the bank, but she can like pay it back every month, and it's like she can return a part of the debt every month, and it's not too much. And this means the interest rate is much lower, much lower than any other loans. Much lower interest rates. Okay, when I was a student, my mom also applied for the student loan. Interest rate was really, really low. And okay, look at this one. You have the work accounts, borrow money, contracts, paying debts, and tax. So first, guess the answer. Partnership. Partnership. Easy to. So after to, you use unit a verb bear. So which one? Đoán trước rồi mới làm. To borrow money. Maybe because this one verb bear and here verb bear. Number two nè. Number two, maybe verb one and maybe Two verb one. Lose something. Maybe two verb one, maybe enough, right? And okay. So you mean if it's verb bear, so pay debts. Three now. Yes, and maybe some nouns. Noun, okay. Number four. Getting. Getting nouns. Noun. And pay. Pay. Pay or nouns too. So which one suitable for pay? Pay. Did you say pay accounts, pay contracts, or pay tax? Oh, pay tax. Maybe. Okay. Nghe nhé, nghe một lần thôi. Mình đoán rồi mà. So which one? Track 44. Thank you, Dr. Corpus. The next form of business structure that I would like to discuss is the partnership. There are two kinds of partnership, a simple partnership and a limited liability partnership, or LLP. I'll talk about each of these in turn. Forming a simple partnership is straightforward, like becoming a sole trader, except that you have to agree to work with someone else. A partnership could be between a husband and wife, or two members of the same family, or close friends. For example, a couple might run a catering business, or two car mechanics might leave employed work to set up a partnership together repairing cars. One obvious advantage of this is that if one partner is sick or on holiday, the other partner can carry on the business.
And another is that it can be easier for a partnership to borrow money from a bank than it can for a sole trader. Of course, partners usually have an informal agreement to work together, but it's always better to have a formal arrangement to avoid disagreements. As with sole traders, each partner must be registered with the tax office as self-employed and must send in a tax return once a year. In addition, as the partnership is unlimited, all members are responsible for debt, so you and your partners may lose your personal possessions to pay debts if the business fails. The other structure for a partnership is the Limited Liability Partnership, or LLP. This is similar to a simple partnership, as the partners share the income and expenses and also have to pay their own taxes to the tax office, but there are important differences. On the one hand, sole traders and simple partnerships don't have to legally register their businesses. On the other hand, LLPs have to be legally registered with Companies House. This means that at least 2 of the members are legally responsible for the partnership. They have to make sure that they send accounts to Companies House as well as to the tax office. They also need to send in an annual return, which is a document showing the name, address, and members of the partnership and any changes. If they don't do this, they may go to prison. So it's important to understand exactly what setting up an LLP means. So why should partners enter into a limited liability partnership? Well, usually, an LLP suits certain types of professionals who provide services, such as accountants, lawyers, consultants, and financial service providers. Another reason may be that partners want to do business with larger organizations who would prefer to give contracts to a registered company or partnership. In any event, an LLP offers the flexibility of being in a simple partnership, but also gives the partners protection so that they lose only the money that they have put into the partnership if it fails. However, if the partners earn a lot of money, they will still pay more tax than the owner of a limited liability company. Okay. So you get approximately all the correct answer. Number 1, please. Number 1 is borrow money. Number 2, Number 2 is pay debts. 3, 3 is account, 4, contracts. and the last one, tax. You get all the correct answer. This is difficult. This is more difficult because look at this one. Underline the keyword, please. Shareholders. Shareholders What else? do not lose. And here, keyword, property, blah, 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 property. Blah, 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 property. Number 2. A limited company have Limited. registered address. And keeps. Keeps this one. Keeps. Number 3. The shareholders must pay. So you have 2 words. 1, 2 on the money they take count as salary. The money they have as salary, so they need to pay that one. Number 4. Setting up a business. Good idea to start Okay. as. Remember, as 2 words. 1 word and 2 words, and after that later. So do this one first, and then later, when you develop stronger, this is 2 words. 2 words. Rồi, dạng đề này là dạng phần 4. Phần 4, đề thi nghe phần 4, để ý số từ người ta cho nhé. 1 or 2 words. Rồi nó cho sẵn chỗ rồi. Còn đi thi nó không có cho sẵn 1 chỗ hay 2 chỗ. Chỗ này thì nó cho sẵn rồi. Rồi listen. Nghe làm bài này hết rồi nghỉ. Track 45.
Thank you, Dr. Lethbridge. The last form of business I'd like to talk about is the limited liability company. The owners of a limited liability company are called members or shareholders, as they own shares in the company. A share is a divided up unit or part of the company. All businesses run the risk of failing or going bankrupt. If a business goes bankrupt, it has to close because it owes money and is not able to pay the money back. As I mentioned before, setting up a limited liability company, like an LLP, means that if the company fails or goes bankrupt, the business owners lose only what they have put into the business and not their own personal goods and property. This is the idea of liability, how much a business owes in debt if it can no longer operate and has to close. For example, if a sole trader goes bankrupt, he or she may need to sell his or her own house and possessions in order to pay any debts, because the business is not separate from the owner. With LLPs and limited liability companies, the owners and the businesses are separate, so property and goods owned by the business can be sold to pay debts, but not property and goods personally owned by the members or company shareholders. Just as with LLPs, limited liability companies, or limited companies for short, must be legally registered with Companies House. This means they must have a registered address where all the company documents and records must be kept. As with LLPs, accounts and annual returns must be submitted every year so that anyone can have a look at the company's finances before doing business with it. The level of administration is higher than with other business structures, and you need to have a managing director and at least one shareholder. In terms of paying tax, the company has to pay corporation tax on its profits, which is far less than income tax on large amounts, especially over around £50,000. However, you also have to pay income tax on any money you take as a salary from your company. As with the other business structures, the company tax assessment must be submitted to the tax office, but for corporation tax rather than income tax. The shareholders also have to submit their own personal tax assessments separately. As we've already mentioned, the company owners must also submit accounts to Companies House. This can all be quite complicated, so it's a good idea to get professional help and advice from an accountant. It's important to remember that running a limited company is more complex than being a sole trader, so it's important to do careful research and consider your situation before deciding which type of business to run. In any case, you could start as a sole trader and, if business is doing well, turn your business into a limited company at a later date. Okay. How many answers have you got? I got a mark that, and I'm sure if it's all right. So, which answer that you are not sure? Number one, right? No, it's number 4. Okay. Keyword, lose, right? Lose and not. So not one. The answer is Personal goods. personal goods. Okay. Personal goods. Number 2, keyword. The 2 keywords. Mm. Documents and records. Document and record, and the word is kept. Kept. Register address. Now listen to that detail and here kept. So documents and records. Number 3. Is income tax. Income tax, and you hear take as Because of salary. salary, so you have to pay income tax. Next, number 4. Is a sole trader. Sole trader, this one. Star
Yeah, and later Esther, limited company. So this one, sole trader. Homework for you. Cái bài này đọc kỹ, bài này không có khó, đọc kỹ rồi nghe cái từ nối thôi nhé. Cái này nó không khó mà Ồ, nhưng mà tức là chỉ cần đọc qua một lượt thôi là nghe được rồi. Tại cái bài này nó kiểu mình là kiểu như là nó trị lý á. Tức là cũng làm bài đây luôn nhưng mà không khó, mình cũng không có phân tích. Chỗ đây, bài này nè. Bước đầu tiên là đặt từ khóa ha. Đó, provide. Set up a business to survive, nhưng mà cái dấu hiệu là nghe nhắc tên nè. Chỗ này điền gì nè? danh từ Provide something to someone. to someone. Someone ở đây có thể là một người hoặc là một tổ chức nha. Ok. Uh, B nè, number 2 nè, set up danh từ. danh Ở từ. tính từ, ở tính từ. Có thể là Ủa, tính, danh từ này. có thể là danh từ À, ghép, được chưa? Ví dụ như là cái gì ta? Cái gì mà liability đó. Còn anh này là gì? Limited gì đó. Thì anh này nói gì đây? Đề nè, viết hai từ hoặc là gì? Hoặc là một là từ hoặc là một một số. từ đi với một từ hoặc là một từ một số hoặc là một từ đi với một con số. Rồi, if they employ their own staff. Number 3 nè, từ khóa Melissa and Jane, nghe tới đây là nhắc tới đoạn này rồi. Rồi, spend, chỗ này điển gì? Đó là tiền quá à. Tiền, đúng rồi. On thì dùng gì? On động từ, từ thêm in. Tiêu tiền về cái khoản nào đó, chỗ này dùng danh từ. Nếu mà thêm in thì sẽ là công thức gì? Spend on in. Không, spend money thì không có on. Tức là verb in thì không có on, còn nếu đặt có on thì là phải là danh từ. Rồi, sử dụng nè. Chỗ đây nó sẽ nói nhiều thứ gây nhiễu thì mình phải để ý cái danh từ nào mà nó có thể đi được với động từ là use. Ví dụ như mà nó có từ water, nước có từ use được không? Chắc cũng được. Tức là cái danh từ đó phải dùng được với từ use nhé. Ok. Ok, number 4 nè. Have been À, not, chỗ này điển gì? cái danh từ. Danh từ. Rồi, hai cái À, danh từ. đúng rồi. Nghe kỹ danh từ đó có s hay không nha. Ngày xưa ấy, cái đề cũ á, là danh từ s hoặc không s thì người ta đều cho mình đúng. Còn ngày nay mà nó chỉ cần sai một chữ s thôi, tức là không có s mà ghi thành s hoặc là có s mà không ghi thì nó vẫn tính là sai. Rồi, Là mình phải nghe kỹ cái chỗ đó họ có ra hay không. Rồi nhớ nè, ok. best và successful. Câu số 5 là berry, chỗ này là gì? Danh từ Danh từ mà kiểu gì? sở hữu. Sở hữu gì? Ủa, danh từ Tức là one thì sao? số ít. Không S. Ủa là S hay không S? Ủa vậy? Là có S hay One không ở S? có S, cái đó có S đấy. Có S, một trong những để ý nha. Thì chỗ này có khả năng sẽ là danh từ có S hoặc có thể là nó kèm theo một con số nữa tại vì nó ghi là một trong những nè. Ví dụ một trong 10 cái nhà của tôi, one of my 10 houses, ví dụ vậy. Câu số 6 nè. Chắc là danh từ Cái chữ S ở đây nó sẽ là danh từ. như. Rồi danh từ nha, với cương vị anh em cho hai từ nè, thấy chưa? Với cương vị. Rồi nghe cho kỹ là có S hay không nha. Tại vì cái đề thi nó có thể là ví dụ cái chỗ đó nó không có mạo từ nhưng mà người ta nói không có S thì mình cũng không được ghi luôn. Bình thường nó ghi là an apple đi mà chỗ đó nó không có cho chữ nhưng mà mình chỉ điền được có một từ thôi mà nó trong bài nó đọc là apple thôi thì lối này cũng không được tự ý thêm S. Chưa? Rồi. Ví dụ nó nói Rồi, là student, nó ghi student là bình thường mình sẽ đó là cái chỗ đây phải ghi chữ mà không cho thêm ha, không. Lỡ trong đề nó chỉ nói student thôi thì không được. Rồi ở đây có hai từ, nghe kỹ cái chỗ này nha.
là nó nói là À, gì? Một là mình sẽ làm sole trader, còn hai là mình sẽ làm với cương vị là cái gì đó. Rồi, vậy là làm hai bài. Lần thứ sáu học tiếp ha. Thank you, bác sĩ. yeah, okay.